Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình chia sẻ cho các bạn món bánh bao kim sa hay còn gọi là liu sa bao. Kể từ hồi là bánh bao siêu mịn và sau đó là bánh bao từ bột trộn sẵn. Lâu lắm rồi mình mới có một video bánh bao trên kênh. Chắc chắn mình cũng không phải giới thiệu nhiều về món bánh này nữa. Bánh bao với nhân trứng muối tan chảy, bánh được rất nhiều bạn yêu cầu. Giờ mình sẽ bắt tay vào làm. Đầu tiên mình sẽ chuẩn bị phần nhân bánh trước, nguyên liệu mình cần như sau. Mình sẽ ngâm một lá gelatin khoảng 2,5g trong nước lạnh. Nếu mà các bạn ở nơi thời tiết nóng thì mình cần thêm vài viên đá vào nước ngâm nhé. Nếu không thì gelatin sẽ tan vào nước, làm hao hụt gelatin của mình. Mình dùng gelatin để việc thao tác nhân được dễ dàng hơn. Mình sẽ không cần dùng khuôn để tạo hình nhân. Với phần nhân mình sẽ cần dùng 70g lòng đỏ trứng muối, tương đương với khoảng 4 quả. Mình dùng trứng muối chín. Nếu mà các bạn dùng trứng muối sống thì ta rửa sạch trứng với rượu, hấp hoặc là nướng chín. Sau đó các bạn cũng đem nghiền nhuyễn giống như mình. Trong nồi mình có 30g bơ nhạt động vật, mình cho vào 30g nước cốt dừa, 5g đường, 20g sữa đặc, 5g bột sư tử. Bột sư tử giúp tạo mùi thơm và làm nhân vàng hơn. Nếu không có thì các bạn có thể thay bằng 5g bột ngô, 17g sữa bột không đường. Gelatin mình đã ngâm nở, mình vắt sạch nước rồi cho vào. Cuối cùng là phần trứng muối nghiền nhuyễn 70g. Mình bắc lên bếp đun ở lửa nhỏ, vừa đun vừa khuấy đều để cho các nguyên liệu hòa quyện với nhau. Khi mình thấy các nguyên liệu tương đối hòa quyện, bơ cũng như gelatin đã tan hết thì mình bắc xuống. Mình sẽ đem hỗn hợp đi xay để cho nó thật mịn mượt. Nếu cẩn thận thì các bạn có thể lọc qua dây. Bước cuối này chủ yếu là để loại bỏ các vụn trứng hơi to hoặc là cứng trong hỗn hợp với các bạn. Thực ra nhiều khi mình lười thì mình cũng có thể bỏ qua luôn. Hỗn hợp này mình sẽ đậy kín để ngăn mát tủ lạnh để cho nó đông hoàn toàn. Thường mình sẽ chuẩn bị nhân từ hôm trước, hôm sau mình chỉ cần nặn bánh thôi. Khi nhân đã đông thì mình sẽ thấy là nó khá dẻo. Mình sẽ nặn nhân thành 7 phần bằng nhau, mỗi phần nặng khoảng 22-24g. Để nhân không bị chảy hay dính vào tay thì mình sẽ dùng một miếng màng bọc ni lông như thế này. Vì nhân này khi mà mình dùng tay trực tiếp, nhiệt độ cơ thể thì có thể làm cho nhân bị chảy. Một ưu điểm nữa của việc nặn nhân so với dùng khuôn đó là khi mà mình dùng khuôn, thường nhân sẽ có hình bán cầu thay vì hình cầu. Bánh làm với khuôn mình thấy nó sẽ hơi bị bẹt hơn một chút đấy các bạn. Khi mình nặn xong nhân thì mình sẽ bọc kín để vào tủ lạnh trong khi mình chuẩn bị phần vỏ bột. Vỏ bột bánh bao thì mình sẽ dùng cách làm của video bánh bao siêu mịn mình đã chia sẻ trên kênh. Mình cần các nguyên liệu như sau. Bánh bao thì phần quan trọng nhất là phần bột. Với bột mì có protein thấp thì mình có thể dùng bột mì số 8, có 8% protein, hoặc đặc biệt hơn thì các bạn có thể kiếm bột chuyên dụng làm bánh bao. Bột làm bánh bao nó sẽ trắng hơn khá nhiều. Chú ý là với các gói bột làm sẵn thì mình sẽ chỉ dùng bột của nó thôi nhé. Mình sẽ pha bột và cách làm theo của mình, không hoàn toàn giống với cách hướng dẫn của gói bột. Đầu tiên trong bát mình có 180g bột mì protein thấp. Mình cho vào 2g men nở instant, khoảng gần 1/2 thìa cà phê. Đây là loại men có thể trộn trực tiếp vào bột. Các bạn cần đảm bảo men của mình còn mới và hoạt động tốt nhé. Mình cho vào 20g đường. Trộn đều. Sau đó mình cho vào 100g sữa tươi không đường, 1 thìa cà phê dầu ăn khoảng 5g và một xíu muối. Trộn đều. Các bạn chú ý là sữa mình dùng là sữa đã để lạnh, nghĩa là sữa mình để tủ lạnh trước khi trộn vào. Mục đích là giúp cho bột nhồi nhanh mịn hơn. Nó sẽ không làm chết men cũng như không ảnh hưởng một chút nào đến việc bánh nở sau này. Khi tạo hình xong thì mình chỉ cần ủ nơi ấm áp và ủ đủ thời gian thì bánh sẽ nở tốt. Trong lúc nhồi, nếu mà các bạn thấy bột hơi khô thì mình có thể thêm xíu sữa. Còn nếu mà bột hơi ướt thì mình có thể thêm một chút bột mì.
Mình sẽ nhồi bột trong khoảng 10 đến 15 phút hoặc đến khi bột vừa mịn. Mình nhồi giống như là giặt quần áo ấy các bạn. Hoặc các bạn có thể vê bột hơi dài rồi gập lại, cứ như vậy. Trong lúc nhồi mình không được để bột nóng lên. Nếu bột bị nóng thì nó sẽ khó mịn và càng nhồi nó sẽ càng sần sùi. Khi bột đã dẻo mịn thì mình sẽ để nghỉ khoảng 5 đến 10 phút trong tủ lạnh. Việc này giúp cho bột được mịn màng hơn. Các bạn chú ý là đây không phải bước ủ bột. Nhiều công thức hoặc là thông thường khi làm bánh mì, sau khi nhồi mình sẽ ủ bột rồi mới tạo hình, thì đây không phải là cách đó nhé. Nếu có máy thì các bạn có thể nhồi bằng máy sẽ nhanh hơn. Cách nhồi bằng máy rất đơn giản, đó là mình sẽ cho hết các nguyên liệu theo thứ tự. Sau đó chạy máy ở tốc độ thấp trong 1 phút. Khi bột hòa quyện thì mình tăng lên tốc độ trung bình, nhồi trong 10 phút hoặc đến khi bột mịn màng. Sau khi bột đã được để nghỉ trong tủ lạnh khoảng 5 đến 10 phút thì mình sẽ chia bột thành 7 phần bằng nhau. Mỗi viên bột sẽ nặng khoảng 40 đến 42 g. Mình vê tròn các viên bột, làm sao để bề mặt bột mịn hướng lên trên. Sau đó mình sẽ gói nhân. Mình cán dẹt bột. Hôm nay mình hơi ngựa nên mình cán bột kiểu Trung Quốc thế này. Nói chung là cũng không quen lắm, nhưng mà mình thấy ưu điểm của việc cán thế này đó là phần rìa bột sẽ được mỏng hơn phần giữa. Mình cho viên nhân vào giữa. Dùng tay miết để cho nó không có khoảng hở giữa nhân và vỏ. Bọc và dán kín đáy bột để nhân không bị chảy ra ngoài. Mình để bột lên một miếng giấy nến mình đã chuẩn bị. Không biết các bạn có giống mình không, nhưng mà mình thích dùng giấy nến hơn là giấy thường hoặc là giấy lót cupcake. Vì mấy cái giấy đó nó cứ dính vào bánh ấy. Khi bóc ra thì vỏ bánh cứ bị dính theo giấy, thì mình không thấy thích lắm. Sau khi tạo hình thì mình nhớ đậy kín. Như mình thì mình sẽ ủ bánh trong hộp. Mình có để một bát nước nhỏ bên trong để cho bột không bị khô. Sau khi để bánh trong hộp với bát nước nhỏ thì mình sẽ ủ bột trong lò nướng. Một cách khác để ủ mà mình đã giới thiệu trong video trước đó là mình có thể ủ trong nồi hấp. Phía dưới mình để nước ấm. Các bạn chú ý là nước chỉ đủ ấm thôi nhé. Nếu mà nước nóng quá thì nó sẽ làm chín mất bột của mình. Mình sẽ ủ bột trong khoảng 1 tiếng đồng hồ hoặc là đến khi bột nở gấp đôi. Khi bột đã nở tương đối lớn thì mình sẽ chuẩn bị nồi nước sôi. Mình đun sôi nước rồi hạ lửa trung bình nhỏ cho nước không sôi quá mạnh, nhưng mà hơi nước nóng cũng sẽ bốc lên nhiều. Các bạn biết là bột ủ đủ khi mà mình ấn nhẹ vào bột thì mình thấy là nó đàn hồi và có vẻ hơi xốp xốp ở bên trong. Mình cho bánh vào nồi. Mỗi mẻ mình chỉ hấp được 3 đến 4 bánh. Cơ bản là mình không muốn để bánh quá gần nhau, đặc biệt là khi các bạn làm bánh mà có thêm tạo hình. Khi dùng sừng tre để hấp bánh thì mình sẽ hoàn toàn không phải lo việc nước sẽ nhỏ xuống bánh. Nếu các bạn dùng nồi hấp bình thường thì mình sẽ nên bọc vung nồi với khăn để nước không nhỏ xuống làm xấu bánh của mình. Mình sẽ hấp bánh trong 15 phút. Bánh sau khi chín thì mình lấy bánh ra. Ngoài ra các chú ý và bắt lỗi khi làm bánh các bạn có thể xem trong video trước và bài viết mình có để link trong phần mô tả video nhé. Vậy là hôm nay mình đã chia sẻ cho các bạn chi tiết cách làm bánh bao kim sa.
Nếu các bạn thấy video hay và hữu ích thì hãy cho mình một like, bình luận và đăng ký kênh nhé. Những phản hồi của các bạn là động lực rất lớn để mình làm các video tiếp theo. Hẹn các bạn trong video tới trên kênh.